Món cuốn chay của mình giờ nó đã hoàn thành rồi các bạn. Đó. Cái vị đó ăn cũng rất là vừa miệng các bạn. Nó cũng hơi lạ miệng, mình ăn cũng rất là bắt ha. Ăn với cơm rất là bắt hơn các bạn. Giờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ làm cái món cuốn chay ha. Mình làm từ cái miếng tàu hũ ki tươi, miếng tàu hũ ki khô này nè các bạn ha. Thì nguyên liệu thì mình sẽ có là một miếng tàu hũ ki ha, miếng tàu hũ ki lá các bạn ha, với lại nửa cái củ cải đỏ này ha, với lại một khúc hem, 4 cái núm đông cô các bạn. Cái này mình đã ngâm rồi cho nó nở mềm rồi nè ha. Rồi nguyên gia vị thì mình sẽ có là nước tương nha các bạn, nước tương nè, đường, và đây là một ly nước, với lại dầu hào nha các bạn. Rồi bây giờ mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Phần tàu hũ ki tươi này nè các bạn, tàu hũ ki khô này nè ha, mình sẽ phần tàu hũ ki khô này nè các bạn nha, cái lá tàu hũ ki nè. Giờ mình sẽ đem đi ngâm nước ha, ngâm nước cho nó mềm nha các bạn, để mình gói ha. Còn cái phần hem này thì mình sẽ xắt sợi nó ra, thái sợi nó ra nha các bạn. Cái phần củ cải đỏ này cũng vậy luôn. Cái phần nấm này mình cũng làm như thế luôn ha. Cái phần củ cải này mình sẽ xắt nó ra nha các bạn. Các bạn thái mỏng nó ra ha, thái nhỏ nó ra. Giờ mình sẽ bắt chảo lên, mình xào cái phần hồi nãy mình xắt xong đó nha các bạn. Rồi một ít dầu vô ha. Mình sẽ để tỏi cho mình phi cho nó thơm ha. Cái phần này nè các bạn, mình đã xắt xong rồi nè. Đó ha. Bây giờ mình sẽ phi cho nó thơm cái phần tỏi này ha. Rồi bây giờ tỏi mình thì nó đã vàng rồi nè các bạn. Có thơm rồi ha. Thì mình sẽ cho nấm vào đây. Củ cải mình cũng sẽ cho vào đây luôn. Còn cái phần hem thì mình để sẽ cho nó sau nha các bạn. Mình sẽ cho vào đây một ít hạt nêm chay ha, cho cái phần nhân xào này của mình nó sẽ đậm vị hơn nha các bạn, nó vừa ăn ha. Cái này thì các bạn xào với lại cái nhân này thì mình xào khoảng chừng 3 đến 4 phút thôi nha các bạn, nó đã chín rồi ha. Rồi bây giờ cái phần nhân của mình nè, mình đã xào nó chín. Cái phần củ cải mình sẽ cho hem vô đây các bạn. Rồi.
mình chỉ sơ sơ thôi là mình tắt bếp nha các bạn. Cái miếng tàu hũ của mình nó mình ngâm nó mềm mình nè các bạn, mình cũng đã cắt nó ra làm hai như thế này ha, đặng mà mình dễ gói á các bạn ha. Bây giờ mình sẽ cho gói một miếng trước ha. Các bạn gói cho thành cái hình chữ nhật á, hình chữ nhật đó nghe các bạn. Mình sẽ bẻ cái mép hai bên cái đầu của nó vô như thế này nè. Đó các bạn gói như vậy nè ha. Đây, các bạn gói như thế này ha. Xong hai cái miếng của mình nha các bạn, rồi mình sẽ đem đi hấp ha. Rồi nè các bạn, mình đã quấn xong hai cuốn rồi nè các bạn ha. Rồi bây giờ mình sẽ đem đi hấp nha. Mình sẽ cho nó lên cái bếp để mình hấp nè các bạn. Mình đã nấu nước sôi ha. Rồi mình sẽ để nó lên, đậy nắp lại ha. Các bạn nó hấp cái này ha, chỉ cần từ 5 đến 7 phút là nó đã chín rồi đó các bạn. Đã luộc được 7 phút rồi nè các bạn, mình đã hấp nó được 7 phút rồi nè. Giờ mình sẽ dỡ nắp nó ra ha, mình tắt lửa dỡ nắp nó ra. Giờ các bạn để cái này ha cho nó nguội ha, rồi cái mình có thể bỏ vào tủ lạnh, và các bạn muốn khi nào các bạn ăn á thì các bạn có thể đem ra mình chiên lại ha. Mình chiên lại cái phần nước sốt đó, thì một lát nữa mình sẽ khoa để mình trộn vô cái khi nào mình chiên xong á thì mình sẽ để vô mình sốt nó lại nha các bạn. Mình sẽ pha cái nước sốt của nó nha các bạn. Mình sẽ cho một ly nước vô đây. Và đây là một muỗng canh đường nha các bạn. Một muỗng canh nước tương. Và các bạn sẽ cho dầu hào vô ha. 2 muỗng dầu hào nha các bạn. Ha. Các bạn dùng muỗng này nè, các bạn sẽ cho vào đây 2 muỗng dầu hào. Nước sốt này nè các bạn ha. Giờ mình sẽ quậy cho nó tan đường ha. Trong lúc mà cái ấy mình nguội á, mình sẽ quậy cái phần nước sốt này cho nó tan đường, để cái phần kia cho nó nguội để mình chiên nó lại nha các bạn. Đã nguội rồi nè các bạn ha. Giờ mình sẽ đem đi chiên nha. Cho dầu chảo là mình chiên nó nha các bạn. Các bạn cho dầu vô ha, các bạn đợi chờ dầu nóng nha. Thì mình sẽ chiên nó nha. Rồi bây giờ dầu mình nó sôi vậy ha, mình sẽ thả cái phần này cho mình chiên nha các bạn. Các bạn chiên sơ thôi ha. Đó, mình chỉ chiên cho nó phì cái da này nó lên vậy là thôi nè các bạn.
Rồi mình sẽ gấp nó ra nha. Nè các bạn, mình chiên cho nó vàng sơ hai mặt vậy thôi ha. Nó phì lên là mình gấp nó ra được rồi đó bạn. Cái ấy kia mà các bạn cũng phải chiên như thế này luôn ha. Mình chiên nó còn nóng rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ cho cái phần nước sốt này vô ha. Các bạn để cái phần nước sốt này vô ha, cho nó sôi, cho nó sánh lại một xíu ha. Rồi mình sẽ để cái phần cái cuốn chai này của mình vô nha các bạn. Các bạn để vô, các bạn ghim khoảng từ 3 đến 4 phút ha. Là mình các bạn nhớ chở mặt nha, cho nó thấm đều ha. Sốt của nó rất là sâu nha các bạn, cũng đã sánh bớt lại rồi. Giờ mình sẽ cho cái phần này vô ha. Các bạn để khoảng chừng 3 phút ha, là mình sẽ chở bề nha các bạn, chở bề cho hai bên nó thấm hết gia vị ha. Rồi mình sẽ gấp nó ra. Rồi nãy giờ được 3 phút rồi đó các bạn, mình sẽ chở bề nữa ha. Các bạn chở nhẹ tay thôi nha, kéo là nó sẽ bị bể của mình đó. Các bạn thấy nó thấm cái màu nước tương nó lên rất là đẹp ha. Đó, các bạn để cũng khoảng chừng 3 phút nữa ha, thì mình sẽ gấp nó ra. Rồi bây giờ nó cũng đã được 3 phút rồi đó các bạn, mình sẽ gấp nó ra nha. Rồi bây giờ mình đã gấp nó ra nè các bạn. Còn cái phần nước này nè các bạn, mình sẽ kho cho nó sánh lại luôn ha. Mình sẽ để cho nó thịt kẹo lên luôn các bạn. Là một lát nữa mình có thể gưới lên trên cái phần cái cuốn này của mình ha, hoặc là các bạn có thể để chấm cũng được. Cái món cuốn chay của mình, tàu hũ kỳ mình cuốn ghim nước tương này các bạn, đã xong rồi nè các bạn. Giờ cái phần nước sốt hồi nãy mình còn lại một ít ha, giờ mình sẽ gướng lên đây luôn các bạn. Các bạn không gướng như mà các bạn có thể không gướng như mình ha, thì các bạn có thể mình để lần mà mình chấm á các bạn nha.